Xin chào mọi người nhé. Hôm nay mình mua thử một cái khoan ở trên Sen Đỏ, có giá là 183k này. Khoan này thì không có hộp đựng vì giá này giá sale rồi, chỉ có hộp giấy không thôi. Bên trong sản phẩm là một cái khoan này, sạc này, giấy hướng dẫn từ Trung Quốc, một bộ truyền động, vít kèm theo, sạc. Bây giờ mình sẽ thử test xem nhé. Mình sẽ test bắn vào sắt nhé. Nói chung là cũng bắn cũng ok. Đây mình đang để số 1. Cái khoan này nó có 18 cấp trượt nhé. Nhưng mà nói chung là vặn hơi cứng. Mình để lên cấp số 10. Bây giờ thử bắn cái vít này vào gỗ xem sao nhá. Đến đây là dừng rồi. Cho nấc thấp hơn nhé. Số 1. Đấy, vừa kịch thì nó mới trượt nhé. Nói chung là bắn cũng ổn. Như mình đánh giá thì so với cái tầm giá này thì cái khoan này nói chung là dùng cũng tạm. Mà điểm thích nhất ở cái khoan này là cái này nó bằng bạc cao su nhé. Cầm nó rất chắc. Nó không cứ như nhiều các loại rẻ tiền của tàu, mà cái này nó bằng nhựa cứng. Còn ai muốn biết cái bên trong nó ra sao thì cũng mình thấy trên YouTube cũng có một cái clip của một bạn đã bổ cái máy Fogo này rồi. Rồi xin cảm ơn mọi người nhé.